Hai vai diễn của Đàm Tùng Vận khiến khán giả kinh ngạc, trong khi vẻ ngoài phản diện của Triệu Lệ Dĩnh lại khơi gợi nhiều tranh luận. Tiêu Dao thoát khỏi khuôn mẫu phim giả tưởng thông thường, pha trộn giữa mưu đồ chính trị với thù hận tộc yêu, tạo nên một bữa tiệc thị giác với bối cảnh quay chân thực và trang phục di sản văn hóa phi vật thể. Từ những cảnh rút kiếm giữa tuyết đến những ánh nhìn trìu mến, mỗi cảnh quay đều tinh tế hé lộ những đấu tranh nội tâm và âm mưu chính trị. Bộ phim sẽ khiến bạn vừa cười vừa khóc, vừa đau đớn trưởng thành. Tiêu Dao đã tạo nên những gợn sóng như ném một hòn đá lớn xuống mặt hồ phẳng lặng kể từ khi ra mắt. Liệu bộ phim này có thành công? Điều đó phụ thuộc vào việc liệu nó có sẵn sàng thoát khỏi khuôn mẫu và thêm thắt những nét độc đáo riêng hay không. Đàm Tùng Vận đảm nhận vai chính đầu tay, không chỉ thay đổi diện mạo cổ trang mà còn vào vai hai nhân vật. Tiêu Dao năng động, hoạt bát và Ninh An lạnh lùng, kiên quyết, thực sự thành thạo nghệ thuật, nhân bản. Và đừng quên Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên gạo cội, người chỉ mới ra mắt rực rỡ trong tập 30, từ một nữ thần dịu dàng hóa thân thành một nhân vật phản diện tàn nhẫn, tuyền cơ, khiến người hâm mộ phát cuồng. Sự kết hợp này không chỉ làm nức lòng người hâm mộ phim thần thoại mà còn khiến cả ngành giải trí phát sốt. Đạo diễn Từ Kỳ Châu, với bộ phim lừng danh Cơn bão lốc xoáy, đã là một điểm nhấn lớn. Ông không đi theo công thức truyền thống, thay vào đó, ông lồng ghép những âm mưu chính trị vào những cuộc đấu đá giữa các yêu ma. Bộ phim mang lại cảm giác như một bộ phim cung đình pha lẫn kỳ ảo, một sự pha trộn thực sự giàu trí tưởng tượng và độc đáo. Khi trailer được tung ra, tôi đã háo hức chờ đợi với bỏng ngô, hy vọng sẽ có một cú ngoặt hay bất ngờ nào đó. Nhưng sau khi xem xong, các bình luận tràn ngập, tôi muốn xem trọn bộ phim. Bầu không khí còn sôi động hơn cả một số album của người nổi tiếng. Và câu chuyện của các diễn viên càng thêm hấp dẫn. Đàm Tùng Vận luyện tập chăm chỉ với dây cáp đến nỗi các ngón tay của cô ấy bị chai, điều đó thật sự truyền cảm hứng. Việc kiểm soát cân nặng của Hầu Minh Hạo là một bí ẩn, từ việc tăng cơ bắp đến gầy gò đến mức không thể tin nổi, tất cả chỉ để phù hợp với hình tượng Đại Ma Vương. Sự tận tụy của anh ấy khiến ngay cả các huấn luyện viên thể hình cũng phải ngưỡng mộ. Cảnh hai người nô đùa trên tuyết trước khi rút kiếm ra đấu với nhau thật sự ấn tượng đến nỗi thành thật mà nói, tôi đã phải nín thở. Khoảnh khắc ngọt ngào họ trao nhau ánh mắt bên máy tạo bong bóng khiến người xem phải thốt lên. Đây là một cặp đôi hoàn hảo. Vai diễn phản diện tuyên cơ của Triệu Lệ Dĩnh không phải là một vai khách mời ngẫu nhiên. Người ta nói rằng cô đã giảm 3,7 kg, kết hợp với lớp trang điểm ma mị, một vết hằn đỏ thẫm trên trán và một đạo cụ linh châu, để tạo nên một hình ảnh hoàn toàn mới, vừa thanh thoát vừa chết chóc. Lời khen ngợi của cô dành cho Đàm Tùng Vận, cô ấy đã hoàn toàn nắm bắt được thần thái, không chỉ cho thấy sự ăn ý hiếm có giữa các diễn viên mà còn khiến tôi cảm thấy sự phối hợp ăn ý đằng sau hậu trường không hề hời hợt. Về cốt truyện, sao Tiêu Dao vô cùng tham vọng, không bằng lòng với lối mòn nhàm chán về người và quỷ đánh nhau. Bộ phim còn kết hợp những bối cảnh phức tạp như tam giới ngũ hành, khu di tích Côn Lôn và vực U Minh vào việc xây dựng thế giới, khiến mọi chi tiết đều trở nên hấp dẫn. Từ việc Tiêu Dao vô tình lạc vào thung lũng vạn ma đến việc Hồng Diệp giải thoát khỏi giấc ngủ dài hàng thế kỷ, xen kẽ với vô số vụ án và ám sát đầy kịch tính. Liệu bạn có nghĩ đây chỉ là một cuộc phiêu lưu tiêu diệt quái vật đơn thuần? Ngoài ra còn có những âm mưu chính trị, đấu tranh giữa con người và khám phá ranh giới giữa dục vọng và lương tâm. Tôi thậm chí còn ngờ rằng biên kịch đã cố tình thiết kế một mạng lưới vô cùng phức tạp, lôi kéo chúng ta, những người xem, ngày càng sâu hơn, khiến sự tò mò của chúng ta không ngừng bị khơi gợi. Thành thật mà nói, để duy trì tiêu chuẩn sản xuất cao đồng thời vẫn đáp ứng được nhu cầu thương mại, sao Tiêu Dao là một ví dụ hiếm hoi về một dự án thành công trong việc tránh được những cạm bẫy. Có tin đồn rằng toàn bộ quá trình sản xuất đã từ chối việc ghép phông xanh, sử dụng bối cảnh thực tế từ chương gia giới để tạo nên bầu không khí nguyên sơ của thung lũng vạn ma, kết hợp với trang phục thêu hoa đào tô châu và đồ trang trí bằng đồng, một bữa tiệc thị giác thực sự. Các hiệu ứng đặc biệt cũng được tính toán thời gian hoàn hảo, tránh những hiệu ứng hào nhoáng nhưng lộn xộn và thể hiện chính xác các kỹ năng của nhân vật. Ví dụ, những con bướm pha lê băng bay phấp phới và ngọn lửa đen bùng cháy gắn liền với tính cách của các nhân vật, khiến hình ảnh vừa đẹp mắt vừa có kết cấu. Sự tận tâm này là một yếu tố quan trọng còn thiếu trong nhiều tác phẩm tương tự ngày nay. Nếu bạn theo dõi thị trường điện ảnh và truyền hình hiện tại, bạn sẽ thấy rằng mặc dù phim truyền hình kỳ ảo rất phổ biến, nhưng chúng lại bị bão hòa bởi các tác phẩm theo khuôn mẫu và công thức tra tấn cộng thăng cấp đã trở nên nhàm chán. Tiểu Yêu dám thử nghiệm một điều gì đó mới mẻ, táo bạo lồng ghép khái niệm chung sống giữa con người và thiên nhiên vào cốt truyện chính. Điều thú vị là nó không chỉ dừng lại ở phạm vi võ thuật kỳ ảo, phim sử dụng những xung đột của thế giới khác này để phản ánh những vấn đề thường trực trong xã hội thực, cạnh tranh tài nguyên, xác minh danh tính và tranh giành quyền lực, tất yếu khơi gợi những chia rẽ và đấu đá nội bộ trong dư luận trực tuyến, đôi khi còn thú vị và kích thích hơn cả những cuộc tranh giành quyền lực trên màn ảnh. Tất nhiên, bộ phim không bỏ qua vấn đề quan trọng về kinh tế diễn viên. Một dàn diễn viên gồm 3 thế hệ, già, trung niên và trẻ, cùng nhau giữ vững ngọn cờ đảm bảo chất lượng.
Từ những diễn viên kỳ cựu Kim Thế Kiệt và Ngô Việt đến những gương mặt mới Vương Đạc và Trần Tân Hải, cùng với một nhóm diễn viên tài năng từng hợp tác trong Hành trình bất tử, sự giao thoa của nhiều trải nghiệm khác nhau đã tạo nên những tác phẩm xuất sắc đáng kể. Nhưng một số người bắt đầu tự hỏi liệu sự nổi tiếng của những người nổi tiếng này có phải là một trở ngại cho bộ phim không? Cá nhân tôi nghĩ rằng miễn là nội dung đủ chất lượng, chúng chỉ là điểm nhấn. Hơn nữa, dữ liệu đã tự nói lên tất cả, vô số cuộc thảo luận trên các nền tảng mạng xã hội, lượng người muốn xem phá kỷ lục. Sự nổi tiếng của sao Tiêu Dao sao chính là minh chứng cho thấy ai là người nắm bắt cơ hội. Điều này làm tôi nhớ đến một siêu sao bóng rổ gần đây bị chỉ trích nặng nề, nhưng màn trình diễn của anh ấy trên sân vẫn rất ấn tượng, liên tục ghi được 28 điểm và 7 pha kiến tạo mỗi trận. Thái độ chuyên nghiệp đó, theo một cách nào đó, là một hình thức nghệ thuật. Tương tự, sự nỗ lực đằng sau mỗi diễn viên trong sao Tiêu Dao sao là sự đáp trả những lời chỉ trích thông qua hành động của họ, khiến chúng càng trở nên quý giá hơn khi so sánh. Đừng lúc nào cũng chỉ tập trung vào vinh quang hay những lời chỉ trích hời hợt, mồ hôi và công sức của họ mới thực sự là những tài sản đáng trân trọng. Cuối cùng, nếu bạn đã chán ngấy những bộ phim truyền hình nâng cấp nhàm chán hay những câu chuyện tình yêu sướt mướt, sao Tiêu Dao sao có thể mang đến một làn gió mới. Tất nhiên, đừng quá coi trọng người thắng kẻ thua khi xem phim, bởi vì không có đường tắt nào trong thế giới người lớn, mỗi bước trưởng thành đều là một chiến thắng nhỏ bé được tạo nên từ nỗi đau. Khi cốt truyện xoay chuyển, bạn có thể thấy mình bị cuốn vào vùng xám xịt đó, sự mờ nhạt giữa thiện và ác, sự phức tạp của bản chất con người mạnh mẽ hơn bất kỳ câu chuyện nào được gọi là anh hùng cứu mỹ nhân gặp nạn.